Căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc có thêm diễn biến mới xoay quanh câu chuyện nguồn gốc của đại dịch Covid-19. Dường như Mỹ đang bị hụt hơi trong cuộc chiến này khi Trung Quốc liên tục thúc ép, nhấn mạnh rằng Bắc Kinh đã mời WHO điều tra nguồn gốc đại dịch 2 lần và Mỹ cũng nên làm điều tương tự. Thì cơ quan tình báo Mỹ lại có câu trả lời khá thất vọng, nói rằng họ vẫn không thể khẳng định chắc chắn về nguồn gốc của Covid-19. Tại chảo lửa Afghanistan, lãnh đạo cấp cao Taliban gặp đại sứ Trung Quốc tại Kabul. Cùng lúc, Taliban bổ nhiệm quyền Bộ trưởng Quốc phòng, thể hiện nỗ lực xây dựng bộ máy cai trị của mình tại Afghanistan. Còn tại sân bay Kabul, nơi đây đã sớm bị biến thành một nơi để những người xấu tìm đến trục lợi. Đi di tán đã mệt mỏi và khổ sở, lại còn bị chém đẹp, đến đồ ăn và nước uống cũng không mua nổi. Vậy thế giới phản ứng ra sao trước tình trạng hỗn loạn ở Afghanistan? Trong khi Tổng thống Nga khẳng định sẽ không triển khai lực lượng vũ trang tại đây, thì Hàn Quốc cho biết sẽ xem xét công nhận tư cách lưu trú cho người dân của quốc gia Nam Á này. Các thông tin đáng chú ý khác, tại Mỹ, bà Katie Hochul trở thành nữ thống đốc đầu tiên của bang New York. Theo WHO, béo phì làm tăng nguy cơ gây ra bệnh cao huyết áp và nhiều bệnh lý nghiêm trọng khác. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình tiếp tục sẽ là căng thẳng Mỹ-Trung về vấn đề đại dịch. Mới đây thì người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết rằng nước này đã mời các chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới WHO điều tra nguồn gốc của Covid-19 2 lần. Do đó, Trung Quốc cũng muốn Mỹ làm điều tương tự như vậy, càng sớm càng tốt. Theo một số phương tiện truyền thông của Mỹ, các ca mắc COVID-19 đầu tiên của nước này có thể được phát hiện vào trước tháng 1 năm 2020, sớm hơn ngày mà chính phủ nước này công bố. Bình luận về thông tin này, ông Uông Văn Bân, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết, các mốc thời gian này liên tục bị sửa đổi và ngày càng bị lùi lại. Như chúng tôi đã nói, tiến trình của đợt bùng phát COVID-19 ở Mỹ đã được sửa đổi nhiều lần trước đó. Thị trưởng của thị trấn Belleville, bang New Jersey cho biết ông đã dương tính với COVID-19 vào tháng 11 năm 2019, sớm hơn 2 tháng so với thời điểm Mỹ công bố ca mắc đầu tiên và cũng sớm hơn so với ca mắc đầu tiên ở Trung Quốc. Một nghiên cứu chung của Đại học California tại Los Angeles và Đại học Washington đã kết luận số lượng bệnh nhân mắc các bệnh về đường hô hấp bắt đầu từ cuối tháng 12 2019 và đến tháng 2 năm 2020 thì tăng cao hơn đáng kể. Bên cạnh đó, nhiều báo cáo truyền thông đã chỉ ra rằng khi dịch EVALI bùng phát vào tháng 7 năm 2019 ở Wisconsin và các bang khác, hình ảnh chụp CT phổi của bệnh nhân cho thấy các mảng trắng với độ mờ rất giống với các triệu chứng của COVID-19. Những điều này nói lên rằng COVID-19 đã xuất hiện tại nhiều địa phương ở Mỹ. Ông nhấn mạnh điều ông cảm thấy khó hiểu là trong khi Mỹ luôn cáo buộc Trung Quốc thiếu minh bạch trong việc tìm ra nguồn gốc và truyền bá thông tin sai lệch của virus, thì Mỹ lại vô cùng kín tiếng về vấn đề này, gây trở ngại cho các bên liên quan. Ông Uông nói thêm, theo tiết lộ của hãng truyền thông Mỹ The Palm Beach Post và Miami Herald, ban đầu trang web của Bộ Y tế Florida hiển thị dữ liệu của 171 bệnh nhân có các triệu chứng mắc virus corona hoặc kết quả xét nghiệm dương tính vào tháng 1 và tháng 2 năm 2020. Tuy nhiên sau đó các dữ liệu này đã bị xóa một cách bí ẩn. Sau đó ông nhấn mạnh lại rằng Trung Quốc đã mời các chuyên gia từ WHO đến Trung Quốc để truy xuất nguồn gốc 2 lần và kêu gọi Mỹ làm điều tương tự càng nhanh càng tốt. Thế nhưng, tờ Wall Street Journal đã dẫn nguồn tin từ 2 quan chức cấp cao của Mỹ cho biết một đánh giá mới của cơ quan tình báo nước này về nguồn gốc của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 đã được chuyển tới Nhà Trắng ngày 24 tháng 8. Theo đó, báo cáo không đưa ra kết luận một cách chắc chắn về việc liệu nguồn gốc virus là từ thiên nhiên hay do sự cố rò rỉ từ phòng thí nghiệm. Theo Wall Street Journal, đánh giá mới của cơ quan tình báo Mỹ đã không thể đưa ra kết luận một cách chắc chắn về việc liệu nguồn gốc virus là từ thiên nhiên hay do sự cố rò rỉ từ phòng thí nghiệm. Lý do một phần là do không thể thu thập được các thông tin chi tiết từ nơi dịch bệnh xuất hiện đầu tiên. Báo cáo đánh giá được thực hiện theo chỉ thị của Tổng thống Mỹ Joe Biden cách đây 90 ngày. Theo đó, ông Biden cho rằng việc có thêm thông tin sẽ giúp làm sáng tỏ nguồn gốc dịch bệnh. Từ đó, chính quyền sẽ quyết định hướng đi tiếp theo trong các nỗ lực nhằm tìm hiểu thông tin chi tiết về virus này. Vào tháng 2 năm nay, một đoàn chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới đến Trung Quốc để nghiên cứu về virus SARS-CoV-2 cũng khẳng định không có bằng chứng cho thấy virus xuất hiện trước tháng 12 2020. Bây giờ chúng ta sẽ cùng quay trở lại với chảo lửa Afghanistan.
Thưa quý vị, theo hãng tin Sputnik News, người phát ngôn của Taliban cho biết phó thủ lĩnh chính trị của lực lượng này tại Qatar là ông Abdul Salam Hanafi đã có cuộc gặp đại sứ Trung Quốc tại Afghanistan ở thủ đô Kabul hôm 24 tháng 8. Trên mạng xã hội Twitter, thì người phát ngôn Taliban cho biết hai bên đã thảo luận vấn đề an ninh của đại sứ quán và các nhà ngoại giao Trung Quốc, tình hình hiện nay tại Afghanistan, quan hệ giữa hai bên và sự hỗ trợ nhân đạo của Trung Quốc. Trung Quốc vẫn cho mở cửa đại sứ quán tại Kabul sau khi Taliban kiểm soát thủ đô Afghanistan từ ngày 15 tháng 8. Do đó, người phát ngôn của Taliban cho biết phó thủ lĩnh chính trị của lực lượng này tại Qatar là Abdul Salam Hanafi đã có cuộc gặp với đại sứ Trung Quốc tại Afghanistan ở thủ đô Kabul vào hôm 24 tháng 8. Cùng ngày, người phát ngôn văn phòng chính trị của Taliban ở Qatar, ông Sohail Shahin tuyên bố ảnh hưởng của Nga có thể giúp giải quyết tình hình ở Panjshir, ở miền Bắc Afghanistan, thành trì cuối cùng không nằm trong tay Taliban. Trả lời câu hỏi về việc liệu Taliban có đề nghị đại sứ Nga tại Kabul là Dmitry Zenov làm trung gian để đàm phán với phong trào phản kháng Taliban ở Panjshir hay không, ông Shahin cho biết điều này sẽ được thảo luận với việc sử dụng ảnh hưởng của Nga. Phía Nga có thể đóng góp vào nền hòa bình ở Afghanistan, vai trò của Nga luôn được chào đón và đánh giá cao. Trong cuộc họp báo cùng ngày, một đại diện của phong trào Taliban là Zabihullah Mujahid cho biết ông tin chắc là đến 80% sẽ không có chiến sự ở Panjshir. Sau khi chỉ định quyền Bộ trưởng Tài chính, Taliban mới đây đã tiếp tục quyết định bổ nhiệm quyền Bộ trưởng Quốc phòng cho giáo sĩ Hồi giáo Abdul Wajum Zakir. Có thể thấy rằng lực lượng Hồi giáo này đang nỗ lực xây dựng bộ máy chính trị, cai trị của mình tại Afghanistan. Trong một thông báo, Taliban cho biết đã chỉ định ông Ashraf Wajum Zakir, một giáo sĩ Hồi giáo, trở thành quyền Bộ trưởng Quốc phòng trong bộ máy cai trị của mình ở Afghanistan. Theo nguồn tin này, ông Zakir là một trong số các chỉ huy lực lượng Taliban tiến đánh thủ đô Kabul vào hôm 15 tháng 8. Trước khi được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Quốc phòng, ông Zakir đảm đương vị trí cấp phó cho Tổng tư lệnh quân sự Taliban Mullah Jacob. Trước đó, ông Zakir từng bị giam giữ ở nhà tù quân sự Guantanamo của Mỹ và được phóng thích vào năm 2017. Quyết định bổ nhiệm Bộ trưởng Quốc phòng được Taliban đưa ra một ngày sau khi lực lượng Hồi giáo chỉ định ông Haji Mohammad Idris làm quyền thống đốc Ngân hàng Trung ương Afghanistan, với kỳ vọng ông Idris tái thiết các thể chế nhằm giải quyết những vấn đề kinh tế mà người dân đang phải đối mặt như hiện nay. Vâng, thưa quý vị, sự hỗn loạn và chen lấn ở sân bay Kabul vẫn chưa thể chấm dứt khi mà ngày càng có nhiều người tuyệt vọng muốn rời khỏi quê hương. Thế nhưng những tưởng sân bay sẽ là nơi giúp cho những người dân Afghanistan nhanh chóng được tìm đến nơi bình an. Nhưng nơi đây cũng đã sớm bị biến thành một nơi để những người xấu tìm đến trục lợi, khi mà theo chia sẻ của người dân, một chai nước ở đây được bán với giá 40 đô la Mỹ, thậm chí là một dĩa cơm được đội giá trên trời với 100 đô la Mỹ, khiến cho người dân đã khổ, nay lại càng khổ hơn. Sân bay Kabul không chỉ là nơi để người dân thể hiện nỗi tuyệt vọng về chính quyền mới hoặc mong chờ về việc có được di cư hay không, mà giờ đây nó còn biến thành một miếng mồi béo bở để những con buôn trục lợi. Theo chia sẻ của anh Fauz Rahman, một người dân Afghanistan. Tại sân bay Kabul, một chai nước được bán với giá 40 đô la Mỹ và một đĩa cơm với giá 100 đô la. Đó không phải là tiền của Afghanistan mà là đô la. Giá như vậy là nằm ngoài tầm với của những người dân lao động bình thường. Quân đội phương Tây tại sân bay Kabul đã hoạt động hết công suất để sơ tán người dân khỏi Afghanistan trước thời hạn 31 tháng 8. Tổng thống Joe Biden đang phải đối mặt với áp lực ngày càng tăng để đàm phán với Taliban nhằm kéo dài thời gian sơ tán người dân tại quốc gia này. Mới đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết nước này đang theo dõi sát tình hình ở Afghanistan, tuy nhiên sẽ không triển khai các lực lượng vũ trang của nước này tới đây để tham gia một cuộc xung đột. Nguyên nhân là do Nga đã rút ra bài học từ cuộc can thiệp thất bại của Liên Xô trước đây ở quốc gia Nam Á này. Theo hãng tin TASS của Nga, phát biểu tại hội nghị của đảng nước Nga Thống nhất cầm quyền, Tổng thống Putin cho biết tình hình ở Afghanistan hiện nay là vô cùng khó khăn và báo động, và Nga đang theo dõi sát tình hình, tích cực hợp tác với các đồng minh trong Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO. Một điều hiển nhiên là Nga không có kế hoạch can thiệp vào công việc nội bộ của Afghanistan, chứ đừng nói đến việc triển khai lực lượng vũ trang tham gia vào các cuộc xung đột. Liên Xô đã có những kinh nghiệm tại Afghanistan và nhờ đó Nga đã rút ra được những bài học cần thiết. Các lực lượng của Liên Xô đã rút khỏi Afghanistan vào năm 1989 sau 10 năm can dự.
Trong khi đó, phát biểu trong cuộc họp báo, người phát ngôn Taliban ông Zabihullah Mujahid cho biết vấn đề trọng tâm hiện nay là ổn định và tăng cường an ninh. Ông khẳng định Taliban không đồng ý với việc kéo dài thời hạn 31 tháng 8 mà Mỹ đã đề ra cho việc rút khỏi Afghanistan, đồng thời mong muốn tất cả các hoạt động sơ tán công dân nước ngoài sẽ kết thúc trước ngày này. Trong khi đó, Bộ Tư pháp Hàn Quốc cho biết rằng nước này có thể sẽ áp dụng tư cách cư trú đặc biệt với người Afghanistan, tương tự như tiêu chuẩn từng áp dụng đối với người Myanmar sau vụ đảo chính quân sự. Tháng 3 2021, sau khi xảy ra vụ đảo chính quân sự tại Myanmar, Bộ Tư pháp Hàn Quốc đã công nhận tư cách cư trú đặc biệt đối với hơn 25.000 người mang quốc tịch Myanmar đang cư trú ngắn hạn hoặc dài hạn tại Hàn Quốc. Về việc đưa những người Afghanistan làm việc tại các cơ quan liên quan tới Hàn Quốc hoặc những người hỗ trợ Hàn Quốc vào trong nước, Bộ Tư pháp đang tích cực chuẩn bị nhiều phương án khác nhau. Ngoài ra, chính phủ cũng đã tiến hành phân tích pháp lý về việc Mỹ có ý định đưa người tị nạn Afghanistan đến cư trú tạm thời ở căn cứ quân đội đồn trú tại Hàn Quốc. Còn về vấn đề tiếp nhận người tị nạn Afghanistan, Hàn Quốc cho biết cần phải được xem xét dựa trên lập trường và chủ nghĩa nhân đạo phổ quát, nhân quyền, chính sách người tị nạn của chính phủ. Mặc dù có thể sẽ có nhiều tranh luận, nhưng Bộ Tư pháp cho rằng đã tới lúc cần thảo luận tích cực về vấn đề này trên quan điểm nhân quyền và lợi ích quốc gia. Phát biểu tại một cuộc họp báo sau khi tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 về Afghanistan, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cũng đã kêu gọi Taliban cho phép ở sân bay Kabul. Đồng thời, EU cũng đã kêu gọi Mỹ đảm bảo an toàn cho sân bay trong thời gian cần thiết, cũng như là quyền tiếp cận sân bay công bằng cho tất cả công dân Afghanistan đủ điều kiện sơ tán. Trong một cuộc họp báo, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đã kêu gọi Taliban cho phép đi lại tự do ở sân bay Kabul, đồng thời kêu gọi Mỹ đảm bảo an toàn cho sân bay. Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban châu Âu bà Ursula von der Leyen cũng nói với các phóng viên rằng các nhân viên EU ở Afghanistan, bao gồm cả người Afghanistan, đã được sơ tán khỏi sân bay Kabul. Bà cho biết các nhà lãnh đạo G7 đã đồng ý, nghĩa vụ đạo đức của họ là giúp đỡ người dân Afghanistan sau khi Taliban trở lại nắm quyền. Bà cho rằng tình hình hiện tại là một thảm kịch với người dân Afghanistan và đó là một trở ngại lớn đối với cộng đồng quốc tế. Qua đó, bà nhấn mạnh rằng Liên minh châu Âu sẽ tiếp tục ủng hộ dân chủ và nhân quyền trên thế giới sau khi kết thúc sứ mệnh quân sự của phương Tây ở Afghanistan. Theo hãng tin Reuters, một máy bay chở 290 người tị nạn Afghanistan đã đáp xuống một trung tâm quân sự của Liên minh châu Âu EU có trụ sở ở Torrejón de Ardoz, ngoài ô Madrid, Tây Ban Nha vào hôm thứ Ba, 24 tháng 8. Nguồn tin này cho biết căn cứ này được sử dụng để tiếp đón những người tị nạn Afghanistan hoặc là các đối tượng làm việc cho EU cùng gia đình của họ. Số người trên sau đó sẽ được chuyển đến các quốc gia trong EU. Và trong một tuyên bố thì Bộ trưởng Nội vụ Tây Ban Nha Fernando Grande Marlaska đã chia sẻ: "Chúng tôi sẽ tiếp nhận càng nhiều càng tốt những người đang gặp nguy hiểm cho đến giây phút cuối cùng có thể. Chúng tôi vẫn đang nỗ lực hết sức để có thể phối hợp với Liên minh châu Âu cùng với các đối tác khác như Mỹ để triển khai các kế hoạch sơ tán khỏi Afghanistan." Theo thống kê, hơn 1.100 người tị nạn đã đến Tây Ban Nha kể từ tuần trước, trong đó có hơn 600 người yêu cầu được tị nạn ở nước này. Tại lễ khai mạc Thế vận hội dành cho người khuyết tật tại thủ đô Tokyo, Nhật Bản, hay còn có tên gọi là Paralympic Tokyo 2020, quốc kỳ Afghanistan vẫn xuất hiện tung bay trong tình đoàn kết của các quốc gia, bất chấp sự không thể có mặt của hai vận động viên Afghanistan tại sự kiện này do tình hình bất ổn tại quốc gia của họ. Theo hình ảnh được hãng tin Reuters đăng tải, quốc kỳ Afghanistan đã xuất hiện tại lễ khai mạc Thế vận hội người khuyết tật Tokyo 2020 vào hôm 24 tháng 8 vừa qua, trong tinh thần thể thao, tinh thần đoàn kết của các quốc gia. Nguồn tin này cho biết quốc kỳ Afghanistan được một tình nguyện viên rước thay vì là hai vận động viên Taekwondo Zakia Kudadati và Hossein Rasuli đại diện cho Afghanistan tham dự sự kiện này như theo kế hoạch trước đó. Được biết, sau khi không thể tham gia Paralympics Tokyo 2020 do tình hình bất ổn ở Afghanistan, cả hai đã được sơ tán khỏi quốc gia Tây Nam Á và đến một nơi an toàn. Tuy nhiên, thông tin chi tiết không được tiết lộ cụ thể nhằm đảm bảo mạng sống của hai vận động viên. Trong khi đó, bất chấp làn sóng Covid-19 đang trở nên dần tồi tệ ở Nhật Bản, những người dân của quốc gia này vẫn thể hiện sự ủng hộ của mình đối với Paralympic Tokyo 2020 và đã vô cùng thích thú trước những màn trình diễn trong lễ khai mạc sự kiện này vào hôm 24 tháng 8 vừa qua. Người dân thủ đô Tokyo, Nhật Bản hôm thứ Ba, 24 tháng 8 đã hướng camera điện thoại của mình lên bầu trời và tỏ ra vô cùng thích thú khi các máy bay phản lực của lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản ASDF thể hiện màn trình diễn đặc sắc trên bầu trời. Ngay trước khi lễ khai mạc Thế vận hội người khuyết tật Tokyo 2020 được diễn ra vào tối cùng ngày.
Theo kế hoạch, Paralympics Tokyo 2020 bắt đầu từ ngày 24 tháng 8 cho đến hết ngày 5 tháng 9 và sẽ không có khán giả tham dự, như một biện pháp phòng chống Covid-19. Mặc dù tình hình dịch bệnh ở Nhật Bản đang trở nên tồi tệ hơn, nhưng người dân địa phương vẫn dành một sự quan tâm, yêu mến và ủng hộ đến sự kiện đầy ý nghĩa này. Với tình hình hiện tại, tôi cảm thấy tiếc cho tất cả vận động viên. Theo quan điểm của tôi hơi lo lắng về việc tổ chức Thế vận hội Paralympics, nhưng tôi vẫn hy vọng các vận động viên sẽ cố gắng hết sức mình. Hiện Nhật Bản đang trải qua làn sóng Covid-19 thứ 5 với sự lan rộng nhanh chóng của biến thể Delta. Chính phủ quốc gia này đã buộc phải gia hạn các biện pháp khẩn cấp ở thủ đô Tokyo và các khu vực lân cận đến ngày 12 tháng 9. Tại Mỹ mới đây, Tòa án tối cao cho biết chính quyền của Tổng thống Joe Biden phải tuân thủ phán quyết của tòa án cấp thấp hơn để khôi phục chính sách của cựu Tổng thống Donald Trump, với yêu cầu nhiều người xin tị nạn phải đợi bên ngoài nước Mỹ trước khi các trường hợp của họ được Mỹ xem xét và đưa ra quyết định. Chính quyền ông Joe Biden đã yêu cầu tòa án trì hoãn lệnh của thẩm phán liên bang rằng chính sách ở lại Mexico, được gọi là giao thức bảo vệ người di cư MPP, phải được thực hiện lại ngay lập tức. Tuy nhiên, vào đầu tháng này, thẩm phán liên bang Matthew Kacsmaryk đã ra phán quyết rằng chính quyền ông Biden không cung cấp lý do thích hợp để loại bỏ chính sách và các thủ tục của họ liên quan đến những người xin tị nạn nhập cảnh vào đất nước này là bất hợp pháp. Trước sự phản đối của 3 thẩm phán tự do, đa số bảo thủ của tòa án đồng ý rằng chính quyền đã không làm đủ để biện minh cho việc thay đổi chính sách. Trong một tuyên bố ngắn gọn, tòa án cho biết chính quyền không cho thấy khả năng thành công khi tuyên bố rằng phiên bản ghi nhớ hủy bỏ các nghị định thư bảo vệ người di cư không phải là tùy tiện và thất thường. Hành động này có thể là một dấu hiệu đáng ngại cho chính quyền mới. Tòa án đang xem xét yêu cầu hủy bỏ lệnh cấm trục xuất liên quan đến đại dịch do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh thực hiện, về việc mà các thẩm phán bảo thủ nhất của tòa án đã bày tỏ sự hoài nghi. Ngay sau khi nhậm chức vào tháng Giêng, Tổng thống Biden cho biết chính quyền sẽ không tiếp tục tuyển người di cư vào MPP và ra lệnh xem xét lại chương trình này. Ông và các nhóm bảo vệ quyền nhập cư đã chỉ trích các chính sách nhập cư do chính quyền ông Trump thực hiện là phản tác dụng và trái ngược với thực tiễn lịch sử của quốc gia. Và cũng tại Mỹ, mới đây thì bà Katie Hochul, 62 tuổi, đã trở thành thống đốc thứ 57 của bang New York, đồng thời là nữ thống đốc đầu tiên tại đây, thay cho ông Andrew Cuomo, người mới đây đã phải từ chức vì những cáo buộc liên quan đến cuộc sống cá nhân. Sau khi nhậm chức vào sáng ngày 24 tháng 8, bà Katie Hochul, 62 tuổi, đã trở thành thống đốc thứ 57 của bang New York. Bà đã có bài phát biểu trước công chúng, trong đó tuyên bố sẽ ưu tiên giải quyết những thách thức cấp thiết nhất của bang New York trong thời gian tới, như vấn đề nhà ở cho người nghèo, y tế công cộng và phục hồi nền kinh tế của bang sau đại dịch Covid-19. Bà cũng cho biết sẽ hoàn thiện bộ máy nội các của mình trong vòng 45 ngày tới. Là một chính trị gia kỳ cựu, bà Hochul là phó thống đốc của bang New York từ năm 2014, trước khi trở thành người đứng đầu bang như hiện nay. Bà Hochul trở thành thống đốc New York đúng vào thời điểm bang này đang phải đối mặt với nhiều thử thách lớn, trong đó bao gồm đại dịch Covid-19, tình trạng hàng trăm ngàn người đối mặt với nguy cơ không được tiếp tục thuê nhà do không trang trải nổi tiền thuê bởi ảnh hưởng của đại dịch. Cùng với đó là hệ thống giao thông công cộng đối mặt với khủng hoảng thua lỗ trầm trọng bởi số người đi lại bằng phương tiện công cộng vẫn giảm tới một nửa so với thời kỳ trước khi đại dịch, bất chấp nhiều nỗ lực của giới chức sở tại vực dậy phương tiện giao thông huyết mạch này. Xin được chuyển sang một thông tin về không gian. Theo hình ảnh được hãng tin Reuters đăng tải, Trung Quốc đã triển khai phóng một vệ tinh thử nghiệm công nghệ truyền thông mới từ trung tâm phóng vệ tinh Tây Sương ở tỉnh Tứ Xuyên của Tây Nam nước này. Vào tối hôm thứ Ba, 24 tháng 8 theo giờ địa phương, các nhà chức trách Trung Quốc đã xác nhận vệ tinh được phóng bằng tên lửa mang tên Trường Chinh 3B và đã thành công đi vào quỹ đạo như dự kiến ban đầu. Vụ phóng này đã đánh dấu sự hoàn thành nhiệm vụ thứ 386 của các tên lửa mang dòng Trường Chinh. Trong một thông báo mới đây, thì giới chức Mỹ cho biết sẽ trao trả hơn 200 triệu đô la Mỹ cho Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA như một khoản tiền bồi thường từ các vụ tham nhũng trong quá khứ. Theo hãng tin Reuters, Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA sẽ nhận được một khoản tiền hơn 200 triệu đô la Mỹ từ Bộ Tư pháp Mỹ DOJ. Đây là số tiền được tịch thu từ tài khoản ngân hàng của các cựu quan chức bóng đá có dính líu đến cáo buộc tham nhũng. Đáp lại động thái này từ DOJ, Chủ tịch FIFA Gianni Infantino đã nêu rõ trong một bài phát biểu trên trang chủ FIFA rằng: "Tôi rất vui khi số tiền bị bòn rút bất hợp pháp được trả lại nơi nó thuộc về. Tôi muốn cảm ơn chính quyền Mỹ và cam kết khoản tiền này sẽ được sử dụng đúng mục đích, mang lại lợi ích thiết thực cho môn thể thao này." Cuộc điều tra tham nhũng trên được DOJ thực hiện từ năm 2015. Tính đến nay, có hơn 50 đối tượng có liên quan đều đã bị kết tội hình sự.
Đến với một thông tin đáng lưu ý về sức khỏe, mới đây Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết hiện nay trên thế giới có gần 1,3 tỷ người bị cao huyết áp và thủ phạm gây nên căn bệnh giết người thầm lặng này chính là do béo phì. Không chỉ cao huyết áp, béo phì còn có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim, đột quỵ và bệnh về thận. Trong một nghiên cứu chung trên tạp chí The Lancet, WHO và Đại học Hoàng gia London cho biết cao huyết áp có thể được chẩn đoán dễ dàng bằng cách theo dõi huyết áp và điều trị bằng các loại thuốc giá rẻ, nhưng một nửa số người bị bệnh không biết về tình trạng của họ. Nghiên cứu cho biết thêm tỷ lệ mắc huyết áp ít thay đổi trong 30 năm qua, tuy nhiên nó đã chuyển hướng các nước có thu nhập thấp hơn khi các quốc gia phát triển đã gần như kiểm soát được tỷ lệ này. Theo WHO, trong năm 2019 có khoảng 17,9 triệu người chết vì các bệnh tim mạch, chiếm 1/3 trường hợp tử vong trên toàn cầu, trong đó cao huyết áp là một yếu tố chính. Theo bà Benda Mikkelsen, giám đốc bộ phận các bệnh không lây nhiễm của WHO cho biết, ngoài yếu tố di truyền còn có những yếu tố nguy cơ cao huyết áp có thể thay đổi được, liên quan đến lối sống, bao gồm chế độ ăn uống không lành mạnh, ít vận động, hút thuốc lá và uống rượu, bệnh tiểu đường không kiểm soát và thừa cân. Ngoài ra, bà Mikkelsen cho biết béo phì là cơn sóng thần của các yếu tố nguy cơ cao huyết áp. Trong một cuộc họp báo hôm 24 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Algeria Ramtan Lamamra cũng đã tuyên bố rằng nước này sẽ cắt đứt quan hệ ngoại giao với Maroc vì các cáo buộc có hành động không thân thiện và thù địch. Tuy nhiên, theo ông Lamamra cũng đã nêu rõ quyết định này sẽ không làm tổn hại đến công dân của cả hai nước, đồng thời yêu cầu các cơ quan đại diện lãnh sự tiếp tục công việc như thường lệ. Và cũng theo nguồn tin này, quyết định này được Algeria đưa ra một tháng sau khi quốc vương Maroc Mohammed VI lên tiếng kêu gọi cả hai nước bỏ qua những bất đồng và mở cửa lại biên giới vốn đã bị đóng từ năm 1994 cho đến nay. Tại Mỹ, do hoạt động của thủy triều, hàng nghìn con nhím biển dạt mắc cạn trên cát và đã chết dần ở phía nam thành phố Seaside, bang Oregon. Và theo báo cáo của công viên thủy cung Seaside Aquarium, thì các sinh vật bị đẩy vào bờ do nước dâng cao vào chiều hôm 15 tháng 8, nhưng đến nay vẫn không thể quay trở lại biển khi triều rút. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay ngày hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.